David sẽ ăn cá sống. Nó cho trái bơ. Mày gọi công an. Mày gọi cảnh sát. Trời ơi, đụng má cay quá. Mày chở tao đi bệnh viện. Mày chở tao đi bệnh viện. Mau Di Đà Phật. Mọi người, chứ đó không phải bơ. Đụng mẹ. David phải thưa nhà hàng này. Mọi người, nó cay tới cái đầu, tới cái lỗ đít luôn á. Má ơi má. Nhà hàng mà làm ăn kiểu này á, David phải thưa. Phải thưa. Còn chút nữa David sẽ gặp ông cố nội á. Cay quá, David phải uống nước tương. Uống nước tương nó đỡ cay lắm. David sẽ gọi nhà hàng đó liền. Hồi nãy cay quá David không thấy đường luôn á. David chạy đi để kiếm nước, David té. Bây giờ cái đít của David đau thấy mẹ luôn. Chết mẹ ơi, David mới gọi nhà hàng đó. David nhục dễ sợ á. Nhục dễ sợ á. Muốn đội buồn luôn nè. Nên đấy anh ơi anh, cái đó là mù tạt. Mù tạt là gì vậy? David tiện cái đó là bơ.